Chào các bạn, Windows 11 đã cải tiến cái Task Manager cho phép bạn quản lý CPU, RAM và các ứng dụng chạy ngầm. Thì để vào Task Manager, các bạn có thể dùng những cách sau. Cách thứ nhất, các bạn vào cái search box, các bạn nhấn Task, nhấn Task Manager thì tự động là nó sẽ hiện ra ở đây. Cách thứ hai là các bạn bấm phải vào thanh taskbar, bạn nhấn, sau đó bạn chọn Task Manager. Để nó ra này. Hoặc là các bạn có thể nhấn Ctrl Shift Escape để nó hiện ra. Đây, bạn nhớ là Ctrl Shift Escape. Ngoài ra các bạn có thể dùng 3 nút thần thánh, đó là Ctrl Alt Del. Đó, và chúng ta cũng có thể search đây. Chúng ta sẽ vào Task Manager ở đây. Win Shift Escape. Đó là vào Task Manager. Thế bây giờ xem cấu hình máy thì chúng ta có thể dùng Task Manager, hoặc chúng ta có thể vào chúng ta nhấn Win X rồi chúng ta vào System. Rồi chúng ta sẽ thấy này, ở đây nó là tên máy này, bạn có thể đổi tên máy ở đây, nhấn vào đây. Rồi dưới này Processor chính là con chip xử lý chính của chúng ta đây, CPU. Nhưng cái máy tính này là i7 đời thứ 12, và cái tốc độ xung nhịp là ở đây 2.1. RAM của chúng ta là có 16GB. Cái này đang chạy cái hệ điều hành 64 bit. Ở dưới này là cái Windows, thông tin Windows. Thứ nhất đây là cái bản Windows Home version 12H2. Mặc dù là cái build của nó là build nó tới 23471. Cái bản này là bản chưa chính thức. Hiện thời bản chính thức mới chỉ là 22, đang gọi chính thức đó là Windows 11 là Moment 3. Moment 3 thì nó chỉ là 1778 mà là 221778. Còn cái bản này nó là 23.471. Bản này mới là đang là bản thử nghiệm thôi nha các bạn. Còn cái bản chính thức thì nó chưa có ra. Đấy, như vậy là chúng ta đã thấy được cái vào trong cái phần mà system này, chúng ta thấy được là thông số processor, RAM, và ngoài ra là cái version Windows. Bây giờ trở lại cái Task Manager, chúng ta có gì ở trong đó? Thứ nhất, chúng ta có Process. Thì chúng ta thấy là những cái chương trình đang mở front là đây, là tôi đang mở hai cái chương trình này. Còn những chương trình chạy ngầm là ở đây. Toàn bộ là cái background dưới này là 88 cái ứng dụng chạy ngầm, bao giờ gồm cả ứng dụng hệ thống và các cái ứng dụng khác thì nó ở đây. Để trường hợp bạn thấy cái ứng dụng nào mà không cần thiết, bạn muốn đóng thì bạn cứ bấm phải rồi bạn chọn End Task thôi. Rồi. Bấm phải rồi chọn nguyên task này. Chẳng hạn cái này tôi thấy là cái PowerToy này không cần, để tôi bấm phải và tôi tắt. PowerToy là cái ứng dụng mà tôi cài thêm này. Cái này cũng có cái rất chi là hay, đó là PowerToy. Tôi bấm phải và chọn End Task. Bấm phải chọn End Task là tôi tắt nó đi, tôi không cho nó chạy ngầm nữa. Rồi qua phần Performance. Performance là cho tôi cái thông số về CPU, trước hết là CPU. Thì ở đây nó tự lấy hiện lên cái đồng hồ nó ở đây. Rồi cái thông số mà chính, nhấn vào đây. Đây là cái thông số chính này. Thông số base speed là 2.1. Nó chạy tốc độ ổn định bình thường là 2.1. Rồi, cái con này là có xử lý 12 nhân đây. Tức là cái core. Chúng ta quan tâm đến cái tốc độ và cái core, lượng nhân này là 12 nhân. Đó là thông số về CPU. Thông số về RAM, ở đây là cái máy này có 16GB RAM đây. Đã dùng hết là 9 GB đây. Còn chỉ còn available ngần này. Đó. Dùng hết 8GB 8 và còn trống là 6.8GB.
Rồi, đấy là thông số về memory. Còn về ổ cứng, đây, thông số ổ cứng đây. Đây là cái hiệu của cái ổ cứng này. Ổ cứng này có dung tích là 1 GB này. Hiệu nó là loại SSD. Thế đây là thông số này. Capacity, đây là dung tích của ổ cứng này. Thì ổ cứng này được chia thành 2 ổ logic là C và D ở đây. Đó là thông số của ổ cứng. Đây là thông số về Wi-Fi, tên Wi-Fi. Rồi, cái GPU này là thông số về card màn hình. Thì cái máy tính này thì có tích hợp hai cái card màn hình, một card màn hình của Intel, ở đây cái XE Graphics, và một cái card màn hình của ZIP của Nvidia MX570. Thì theo cái tài liệu, theo máy tôi đọc được thì cái GPU mà của Intel này á, thì cái này chỉ có 128 MB đây. Cái này chỉ có VRAM là 128 MB. 128 MB GB để cho các cái tác vụ văn phòng và playback lại cái video. Đó, trong trường hợp chúng ta dùng ứng dụng đơn giản thì nó sẽ chạy cái này. Còn trường hợp chúng ta cần xử lý 3D thì nó sẽ chạy, nó tự động nó switch qua cái GPU này. Cái GPU Nvidia này thì nó có 2 GB RAM, gọi là VRAM, tức là bộ nhớ dùng riêng cho video. Trong trường hợp mà thiếu thì nó bắt buộc nó lấy cái RAM của CPU, cái RAM của máy tính, nó sẽ lấy 8 GB trường hợp cần. Còn trường hợp không cần thì nó không có lấy nha. Nếu không cần thì không lấy. Đây là cái thông số về driver RX nha. Vị trí mà cài cái thanh RAM, cái card này. Rồi, như vậy là cái phần performance này sẽ cho chúng ta biết về thông số của CPU, memory và ổ cứng nha. Ổ cứng, và ngoài ra là graphic card. Rồi trong cái Task Manager, cái thông số khác chúng ta cần quan tâm đó là Startup App, là cho phép chúng ta kiểm tra chọn những cái chương trình nào được khởi động cùng Windows. Tức là máy tính bật lên, log vô Windows thì cái trên nào được chạy. Đây, chúng ta để ý ở cái mục Status này thì nó có có hai cái đấy. Thứ nhất là Enable và thứ hai là Disable. Disable có nghĩa là không cho phép chạy cùng máy tính khi mà khởi động, tức là không tự động chạy. Đó, những cái nào Enable ở đây là đang tự động chạy này. Những cái này là Enable, đang tự động chạy. Cái trường hợp mà bạn muốn không cho nó chạy, không cho chạy cùng máy tính nhưng khi khởi động thì bạn có thể tắt đi. Chẳng hạn như cái Microsoft Teams này, bạn không dùng thường xuyên mà không cần phải khởi động cùng thì các bạn bấm phải. Chẳng hạn nếu nó đang là Enable thì các bạn bấm phải, các bạn chọn Disable. Như vậy là nó sẽ không có chạy khi mà mình khởi động máy tính. Đó. Chẳng hạn cái này tôi cho Unique Key, tôi cho nó khởi động cùng đi. Bây giờ tôi không muốn nó khởi động cùng nữa, tôi bấm phải, tôi chọn Disable. Như vậy là nó sẽ không có chạy cùng máy tính nữa. Rồi, ngoài ra là nó có cái Service. Đó. Service là toàn bộ cái service của Windows mà nó đang chạy ở trên này. Rồi, như vậy là chúng ta đã điểm qua cái Task Manager rồi. Chúng ta đã điểm qua Process để chúng ta kiểm soát những chương trình chạy ngầm. Ngoài ra là chúng ta đã qua phần Performance để xem cái thông số về CPU, RAM và Graphic, GPU và ổ cứng. Ngoài ra chúng ta đã thực hiện kiểm soát cái chương trình mà khởi động cùng Windows ở đây bằng cách là chúng ta cho Disable hoặc Enable. Xin bổ sung thêm rằng là nếu mà chúng ta muốn xem RAM của card màn hình thì chúng ta có thể bấm phải ở trên desktop, chọn Display Setting. Chúng ta quận xuống, chúng ta chọn Advanced Display, sau đó chọn Display Updater Property for Display 1.
Thì ở đây các bạn sẽ nhìn thấy là cái thứ nhất là cái tên cái card màn hình display one là cái chipset rồi. Sau đó đây là cái RAM, RAM dedicated video memory, tức là cái RAM mà cài ở trên cái card á. Đây. Như trong thì cái này là cái card màn hình này là chỉ có 128 MB cái Intel này. Còn cái share memory ở đây á là nó lấy RAM của máy tính. Nếu trong trường hợp cần thêm thì nó sẽ lấy RAM của máy tính. Đó là cái share memory này. Ngoài ra ở trong Windows thì chúng ta có những cái cách khác để chúng ta kiểm tra thông tin của máy tính, cấu hình của máy tính, như là mà các bạn bấm Win R rồi các bạn gõ chữ MS Info 32 như thế này. MS Info 32 rồi các bạn nhấn Enter. Thì ở đây nó sẽ ra System Information. Ở đây nó cũng cho thông tin của chúng ta, đó là cái modem này, System modem này. Rồi processor đây, thế hệ thứ 12 i7, đồng hồ xung nhịp, rồi core 12 core, rồi nó cho thông số về RAM, install physical RAM đây. Đó, RAM vật lý nó là cái này, đó là RAM vật lý. Ngoài ra có những cái thông tin khác, như là chúng ta vào hardware này, giống như component này, chúng ta vào display. Rồi, ở trong display thì chúng ta sẽ tìm thông số về card màn hình đây. Card màn hình thứ nhất nó là cái này, Intel này. Rồi card màn hình thứ hai nó là cái này. Đây, Nvidia đây. Đó. Rồi cái RAM đây, updater RAM là cái này. Rồi ngoài ra chúng ta có thể dùng một cái trình khác để chúng ta coi nữa. Vẫn ở trong Windows cũng có, đó là DX DirectX Diagnostics. OK. Cho chúng ta thông số về hệ thống. Operating System là Windows 11. Modem đây, System modem đây. Inspiron 5620. Rồi về đây. Rồi processor đây, i7 đây. i7. Rồi memory đây, 16 đây. Rồi chúng ta có để xem thì chúng ta có thể bấm next page ở đây. Nó cho thông số về display. Display ở đây chúng ta có Intel. Rồi. Display ở đây nó không gọi dedicated memory nữa, mà nó lại gọi là display memory, tức là mỗi chương trình dùng một cái thuật ngữ khác nhau. Mỗi chương trình dùng một cái thuật ngữ khác nhau. Share memory là 8. Rồi, cái này là cái card Intel. XPay. Nó qua cái card Nvidia thì nó lại đặt ở cái mục render. Cái card này là chuyên cho những cái phần 3D này khác đây, thì nó lại gọi là card render. Thì cái display memory đây là 2 GB, còn cái share memory thì nó ở đây. Đó. Thôi, đó là các cái cách chúng ta xem cái thông tin về cấu hình máy tính ở trên Windows 11. Xin cảm ơn các bạn. Như vậy, tóm lại, chúng ta có 3 cách để xem. Cách thứ nhất là chúng ta chạy Task Manager. Cách thứ hai, chúng ta dùng MS Info. Cách thứ ba, chúng ta dùng DirectX Diagnostics Tool để xem cái thông tin về máy tính. Xin cảm ơn các bạn.